rồi tuyên truyền cho nó định tích nữa. Đang còn nắng. Con sẽ kêu tôi là thuốc này. Cô về cô nhớ uống 3 lần một ngày nha. Rồi như này, bố về cho bác sĩ biết. Sáng mai lại đến. Cô có việc gì cô uống ơi. Cô uống hết thuốc chưa? Uống hết thuốc chưa? Biết rồi. Ngoài thăm lại nha. Thăm lại để cho thuốc nha. Ok. Hôm nay bọn tôi sẽ khám lại. Hôm nay bọn tôi khám nhẹ nhàng tim tim nữa. Nhưng có cái là hơi lâu. Cô có bị đau răng không? Thì đây là cái răng của cô. Á tim được tôi làm. Nhận tôi là thuốc. Đây để tiêm cho một liều với một. Á cô tiêm cô này này. Thuốc đợt sốt vào mồm. Đợt cái răng. Tôi không biết cái gì. Nhổ răng. Để đây. Rồi xong rồi được bác sĩ đúng không? Đi đây nào. Sao mai lại đến? Nói ít thôi. Có vấn đề gì? Cô lại tìm đến cả tôi nữa rồi tôi khổ cô. Nhiệt độ đang mưa nhiều lần gì. À quên nhại rồi. Ôi nhiệt độ của cô là 39 độ C. Rất là nặng. Nên tôi sẽ kê cho cô 3 liều thuốc 4 liều thuốc 2 ngày. Ồ đi về. Đi về. Nếu muốn gọi thì hãy ấn một con ăn nữa. Tôi đi về đấy. Thế à? Anh kể buổi sáng rồi mình lại đi khám tiếp. Đúng rồi. Đi khám tiếp cho bác sĩ. Cô lại có bị sao nữa. Ôi là ơi, cô đã trả thuốc rồi. Cô cá thuốc nha. Cô bảo cô uống hết trong đấy. Để xong rồi xe đi không? Hôm qua với hôm kia cô uống hết trong đấy. 2 ngày rồi vậy. Nói ít thôi. Bác sĩ thì mới nhiều chứ bác sĩ mới ít tăng được. Để luôn với thêm nhá. Cắt bông. Trời ơi cô vẽ chữ gì đấy? cô đang vẽ chữ Đang vẽ tên người này. À đang vẽ tên người á. là Bảo hơn. Không phải Được ạ.